Tôi vẫn luôn nghĩ rằng hai đường ống nối với nhau, chỉ cần siết chặt bu đến lông mặt bích thì chất lỏng bên trong sẽ không bị rò rỉ. Cho đến khi xem xong toàn bộ nguyên lý chống rò rỉ, tôi mới phát hiện ra, cốt lõi của việc chống thấm thực ra là phốt làm kín được giấu bên trong mối nối. Giống như hiện tượng rò rỉ ở đầu nối ống nước trong đời sống hàng ngày, quấn vài vòng băng tan là có thể giải quyết, nhưng đặt vào lĩnh vực công nghiệp, việc làm kín không hề đơn giản như vậy. Hôm nay, kết hợp với hoạt hình 3D, sẽ đưa bạn tìm hiểu rõ 7 phương pháp làm kín thường gặp. Chúng thực chất ngăn chặn chất lỏng rò rỉ như thế nào, làm cho việc làm kín trong thiết bị công nghiệp nhìn chung có thể chia thành hai loại. Một loại là khi các chi tiết đứng yên cố định, dùng để bịt kín khe hở ở chỗ nối gọi là làm kín tĩnh. Loại còn lại là khi các chi tiết chuyển động liên tục, vẫn phải đảm bảo chất lỏng không bị rò rỉ gọi là làm kín động. Trước tiên hãy xem làm kín tĩnh. Trong đó phương pháp phổ biến nhất chính là loại thứ nhất, làm kín bằng gioăng. Trong các kết nối đường ống lớn, người ta sẽ chèn một tấm gioăng vào giữa hai mặt bích. Sau khi siết chặt bu đến lông, lực siết do mặt bích tạo ra sẽ làm cho gioăng bị nén biến dạng, rồi đi lấp đầy các khe hở 6 mô của bề mặt tiếp xúc kim loại. Bằng cách này có thể ngăn chặn chất lỏng rò rỉ, nhưng điều mà nó chủ yếu giải quyết là vấn đề kết nối mặt bích đường ống lớn. Nếu là bề mặt kết hợp của các chi tiết trong thiết bị cần phải làm kín thì sao? Những vị trí này có không gian nhỏ hơn và cũng đòi hỏi các bộ phận làm kín phải có độ đàn hồi nhất định. Vì vậy các kỹ sư đã thiết kế ra loại thứ hai, làm kín bằng vòng chữ O. Nó khác với gioăng phụ thuộc vào việc nén ép mạnh, mà là tận dụng độ biến dạng đàn hồi của chính cao su, tạo ra lực ép sẵn khi lắp đặt, làm cho bề mặt làm kín tiếp tục bám khít. Khi áp suất chất lỏng đi vào, áp suất còn tiếp tục đẩy vòng chữ O ép sát về phía khe hở, làm cho hiệu quả làm kín tăng lên theo sự gia tăng của áp suất. Tuy nhiên, vòng chữ O chủ yếu dựa vào rãnh làm kín để lắp đặt. Đối với một số đường ống cỡ nhỏ cần chịu áp suất cao, đồng thời lại yêu cầu tháo lắp thường xuyên, thì cần đến loại thứ ba, làm kín bằng ống kẹp côn siết. Đây là loại chúng ta thường thấy, bên ngoài của nó là đai ốc, bên trong ẩn chứa vòng kẹp trước và vòng kẹp sau. Khi lắp đặt chỉ cần cắm ống kim loại vào đáy đầu nối, rồi siết chặt đai ốc. Theo đà đai ốc liên tục tiến vào, vòng kẹp chịu lực ép sẽ xảy ra biến dạng dẻo. Trong đó vòng kẹp trước ép chặt thành ống và mặt côn đầu nối, tạo thành mối làm kín chính. Vòng kẹp sau thì cắn chặt vào bề mặt ống kim loại, ngăn không cho đường ống di chuyển dưới tác dụng của áp suất. Toàn bộ quá trình không dựa vào cao su, mà tận dụng sự biến dạng kim loại và khớp cơ khí để đạt được độ kín đáng tin cậy. Ba loại đầu tiên này đều thuộc về làm kín tĩnh, chỉ xử lý sự rò rỉ của các cấu kiện cố định. Một khi các chi tiết chuyển động liên tục, điều kiện làm việc hoàn toàn khác biệt, lúc này phải dựa vào làm kín động. Hãy xem loại thứ tư, làm kín bằng vật liệu chèn phốt tết chèn. Đây là phương pháp làm kín được ứng dụng sớm nhất trên các thiết bị quay. Cấu trúc của nó rất đơn giản, đó là nhét từng vòng vật liệu chèn mềm vào giữa trục quay và vỏ máy, rồi không ngừng ép chặt thông qua tuyến ép, làm cho vật liệu chèn biến dạng rồi áp sát vào bề mặt trục, từ đó ngăn chặn chất lỏng rò rỉ. Phương pháp này chi phí thấp, cấu trúc đơn giản nên rất phổ biến ở các máy bơm và van thời kỳ đầu, nhưng vấn đề cũng rất rõ ràng. Để duy trì độ kín, vật liệu chèn phải liên tục ép chặt vào trục quay, mà sự tiếp xúc này sẽ mang lại ma sát và sinh nhiệt. Cần phải định kỳ điều chỉnh bảo dưỡng, nhưng đối với một số thiết bị quay thông thường, làm kín bằng vật liệu chèn quá phiền phức, do đó các kỹ sư đã thiết kế ra loại có cấu trúc đơn giản hơn. Phốt dầu, trông có vẻ hơi giống vòng chữ O nói ở phần trước, đều là một vòng cao su, nhưng môi trường làm việc của chúng hoàn toàn khác nhau. Vòng chữ O ở phần trước chịu trách nhiệm làm kín khe hở giữa các chi tiết cố định, còn phốt dầu phải giải quyết vấn đề trong quá trình trục quay liên tục chuyển động, không được để dầu bôi trơn rò rỉ. Bạn xem cấu trúc quan trọng nhất của nó, chính là phần môi cao su có gắn lò xo này. Sau khi lắp đặt, lò xo sẽ liên tục đẩy môi phốt áp sát vào trục quay, giữ cho dầu bôi trơn ở bên trong, đồng thời ngăn bụi bẩn và hơi ẩm bên ngoài xâm nhập. Khi thiết bị tiếp tục quay, giữa môi phốt và trục sẽ hình thành một lớp màng dầu mỏng, vừa giảm ma sát, vừa có thể duy trì độ kín ổn định. Nhưng phạm trù ứng dụng của phốt dầu cũng có hạn. Một khi thiết bị bước vào môi trường vận hành tốc độ cao và áp suất cao, phốt dầu sẽ khó đáp ứng yêu cầu. Do đó loại thứ 6, phốt cơ khí làm kín cơ khí ra đời. Cấu trúc cốt lõi nhất của nó chính là cặp vòng làm kín áp sát vào nhau này, trong đó vòng cố định trên thân bơm gọi là vòng tĩnh, cái đi theo trục cùng quay gọi là vòng động. Khi làm việc lò xo sẽ liên tục đẩy vòng động để giữ nó áp sát với vòng tĩnh, từ đó bịt kín đường rò rỉ. Đồng thời lò xo còn có thể tự động bù đắp sự dịch chuyển nhẹ phát sinh trong quá trình thiết bị vận hành, giúp cho hai vòng làm kín luôn duy trì trạng thái tiếp xúc tốt. Nhưng hai bề mặt làm kín tiếp xúc quay tốc độ cao lâu ngày, ma sát trực tiếp tất yếu sẽ gây ra mài mòn, nên các kỹ sư sẽ làm cho chất làm kín tạo thành một lớp màng chất lỏng vô cùng mỏng giữa hai mặt đầu. Lớp màng chất lỏng này vừa có thể giảm ma sát, vừa có thể giảm rò rỉ. Cũng chính vì thiết kế này, phốt cơ khí mới có thể thích ứng với tốc độ quay cao hơn, vận hành thời gian dài hơn, trở thành giải pháp làm kín thường dùng trong các thiết bị quay yêu cầu cao như máy bơm nước hiện đại. Nhưng còn có một trường hợp đặc biệt hơn nữa, nếu thiết bị không chỉ cần quay mà còn cần liên tục truyền dẫn chất lỏng trong quá trình quay, lúc này cần đến phương pháp làm kín thứ 7, khớp xoay. Nó dùng để kết nối đường ống cố định và bộ phận quay với nhau. Bên trong thông qua cấu trúc làm kín được thiết kế chính xác, giúp cho lưu chất có thể liên tục đi vào bên trong thiết bị đang quay không ngừng, đồng thời ngăn chặn chất lỏng rò rỉ từ vị trí kết nối. Khi làm việc, giao diện bên ngoài giữ nguyên cố định, còn dâu tâu bên trong quay theo thiết bị. Bề mặt làm kín luôn duy trì áp sát, vừa cho phép quay, vừa hình thành đường dẫn chất lỏng ổn định. Cho nên trong hệ thống làm mát máy công cụ, máy móc ngành giấy, thiết bị in ấn, cũng như các loại thiết bị công nghiệp cần quay khác, đều có thể thấy ứng dụng của khớp xoay. Bạn xem từ tấm gioăng đơn giản nhất đến phốt cơ khí trong thiết bị quay tốc độ cao, rồi đến khớp xoay truyền dẫn chất lỏng liên tục, đều nhằm giải quyết vấn đề rò rỉ chất lỏng. Sâu chuỗi lại như vậy có phải đã hiểu rõ rồi không?